Hey, có thể bạn đã biết cách đây khoảng 1 tuần mình đã vào Sài Gòn lần đầu tiên. Mình cảm thấy hơi tội lỗi vì mình đã ở Việt Nam hơn 5 năm. Nhưng đến giờ mình mới khám phá thành phố lớn nhất nước lần đầu tiên. Mình xin lỗi các bạn ở Sài Gòn. Dù sao, ấn tượng của mình về Sài Gòn rất tốt, mình thích lắm. Và mình cũng thấy các bạn ở Sài Gòn đã chào đón mình một cách rất nhiệt tình. Nhưng mình phải thú thật một điều, đó là nhiều khi mình đã rất khó nghe giọng Nam ấy. Cũng có mấy lần ai đó nói một câu với mình và mình cảm thấy như đó là một ngôn ngữ khác, mình không hiểu gì luôn. Và họ nhìn mình với ánh mắt thất vọng, kiểu như mình tưởng thằng này bị tiếng Nhật chứ. Rồi họ nhắc lại một lần, mình vẫn không hiểu lắm. Rồi đến lần thứ 3 mình mới nghe ra được. Và hóa ra câu đó toàn chứa các từ vựng mình đã biết. Các từ mình đã nghe bằng giọng Bắc rất nhiều lần, không vấn đề gì cả. Nhưng bằng giọng Nam thì mình chịu luôn. Chính vì thế mình đã quyết định tập nghe và nói giọng Nam, để mà lần sau mình vào Sài Gòn và các tỉnh xung quanh thì mình có thể giao tiếp được một cách mượt hơn. Cho nên trong video này vợ mình sẽ huấn luyện mình một chút về giọng Nam. Nếu bạn đã theo dõi kênh này từ lâu thì bạn đã biết rằng vợ mình không phải gái Nam mà là gái Bắc. Lẽ ra mình nên có một người gốc Nam hướng dẫn mình về giọng Nam. Nhưng có một vấn đề là mình sẽ hơi ngại. Còn với vợ mình thì có thể em ấy không nói hoàn toàn đúng theo giọng Nam, nhưng ít nhất mình sẽ thoải mái. Và có thể sau này khi mình đã có một nền tảng về giọng Nam thì mình sẽ nhờ một người gốc Nam hướng dẫn thêm để hoàn thiện giọng của mình. Hello. Em đã sẵn sàng hướng dẫn anh về giọng Nam chưa? Yes. Ok. Đầu tiên anh sẽ liệt kê những điều anh đã biết về giọng Nam và em có thể bổ sung nhé. Thứ nhất là dấu hỏi và dấu ngã thì họ đọc như nhau đúng không? Kiểu thay vào hỏi thì là hỏi, kiểu như thế. Đúng, nhưng mà kiểu như là hỏi. Ok, hỏi. Ok. Hai chữ GI thì họ đọc như giờ đúng không? Cho nên giá là giá. Và chữ giờ cũng thế đúng không? Em đừng nhìn vào đây. Chỉ nghe chữ giờ. Chữ giờ cũng thế đúng không? Là giờ. Giờ đờ á. Còn chữ vợ thì anh nghiên cứu là nhiều người đọc là giờ nhưng không phải ai cũng thế. Em nghĩ sao? Tại vì kiểu cũng có người nói là giờ, cũng có người nói là vờ luôn ấy. Những từ có u, o, n nhớ luôn thì kiểu như là họ bỏ chữ o và thêm một âm kiểu ở cuối đúng không? Luôn. Những từ có ie thì kiểu như bỏ chữ e. Ví dụ tiền thì là tiền. Đúng rồi. Tiền. Thế thì bây giờ trong lúc mình nói chuyện á thì em sẽ thử nói tiếng Sài Gòn một chút xem em có hiểu không ha. Anh hiểu mà. Chữ quả thì họ thường kiểu không nói, quả thành quả, kiểu như thế đúng không? Chữ quờ thì thành quá. Quả. Mày đừng có làm quá vậy. Qua nhà mình chơi thì qua nhà mình chơi à? Qua nhà mình chơi. Qua nhà mình chơi. Qua nhà mình chơi. Đúng rồi. Cái này anh nghĩ anh hơi khó phát âm. Nghe thì được nhưng mà phát âm thì khó. Những từ có i, c, c, h như thích thì kiểu như là thay thế c, h bằng chữ tờ đúng không? Đúng như rồi. Kiểu thích thì thích. Anh có thích em không? Một chút. Không thích à? Không thích lắm. Ok, còn chữ e thì họ thường thay thế bằng chữ kiểu như thế đúng không? Hết thì là hết rồi. Đúng rồi. Hết rồi. Nhưng mà anh vô một cái quán ăn á, rồi anh hỏi là em ơi anh lựa cái món này mình có còn không? Thì nhân viên sẽ nói là hết rồi anh ạ. Hết rồi anh ạ. Dạ hết rồi. Còn tên thì tên. Đúng rồi. Tên. Anh tên là gì? Kiểu như thế. Dạ. Em tên là gì? Cái âm A nó bị bẹt xuống một chút á. Một chút á. Ok. Em cũng đang thử nói tiếng Sài Gòn anh biết. nhiều hơn bình thường nên có thể là không có đúng.
Không sao, không sao. Nếu mà anh có ý định muốn nhờ một người Sài Gòn hướng dẫn anh á thì em muốn học cùng được không? Tại vì em rất là thích tiếng Sài Gòn á, nghe nó ngọt, nhẹ nhàng nữa. Ok, được. Em tên là gì? Đúng rồi. Em tên là gì? Em tên là gì? Bình thường á em nghĩ là mọi người ở Sài Gòn hay không có hỏi là gì, mà mọi người hay hỏi là anh tên gì vậy? Em tên gì vậy? Em tên ẩn danh. Ok. Nhưng từ khi thư bằng NH thì họ đọc kiểu như là không có chữ H. Kiểu anh thì anh. Còn những từ chỉ có an thì kiểu giống như thêm một chữ H ở đuôi, đúng không? Thì thời gian thì thời gian. Đúng rồi. Còn chữ R thì khi họ nói rất thì không phải là rất, không phải là rất, rất. Không phải. Cái chữ R trong tiếng Sài Gòn á, thì mọi người thường nói là chữ G. Chữ G à? Đúng rồi. Thay vào rất thì gất à? Gất thức. Rất không rất, phải. Rất. Em cũng không biết nữa, kiểu đúng rồi. Người Bắc thì họ nói cái chữ đó một cách rõ ràng, nhưng mà người ở Sài Gòn thì nói cái chữ R rất là rõ. Rõ ràng. No. Rõ ràng. Đúng rồi. Ok, không cần đúng hoàn toàn đâu. Những từ có u, y dài, n như chuyên thì kiểu như họ bỏ chữ e, đúng không? Và nói như chuyên. Chuyên gia. Còn nói chuyện thì sao? Nói chuyện. Lúc nãy em nói hoặc thay vào hoặc thì các trường hợp khác họ có bỏ chữ h không? Tại vì kiểu như 1, 2 thì họ không nói ai hoặc là 2, đúng không? 1, 2. Chắc anh phải tìm hiểu thêm khi nào bỏ chữ h, khi nào không bỏ. Chữ x và s thì họ phân biệt rõ hơn người Bắc, đúng không? Ví dụ như là khi mình nói cái từ sung túc. Những từ có ng thì ví dụ như Phương thì họ đọc kiểu như Phương, đúng không? Phương. Hoặc là dễ thương thì dễ thương. Dễ thương. Đúng rồi. Ok, còn một cái với anh nó rất khó là tờ rờ, phân biệt tờ rờ và cờ hát. Trong. Không được cười. Bây giờ anh muốn hỏi em một số câu hỏi, anh sẽ thử nói bằng giọng Nam. Em có thấy anh khó tính không? Khó, rất là khó tính. Phải á? Ví dụ như thế nào? Quá trời luôn. Kiểu như là ăn uống thì dễ tính, nhưng mà khó tính trong việc đi ngủ nè, khó tính trong cái việc giữ cái nhà nó sạch sẽ nè. Sắp tới mình sẽ đi đâu? Không có phải vậy. Anh nói là sắp tới mình sẽ đi đâu? Đâu. Đúng rồi. Ok, anh thử lại. Sắp tới mình sẽ đi đâu? Không phải đâu. Mình chuẩn bị có một chuyến đi về Mỹ để thăm bố mẹ của anh. Bố mẹ à? Sai rồi, bà má. Đúng rồi. Bà má anh chứ. Bên kia em thích làm gì? Chắc chắn một điều là khi về Mỹ thì em sẽ thích được đi dã ngoại rất là nhiều. Em có thích nói chuyện với bà má anh không? Có, nói chuyện với họ rất là vui, họ rất là vui tính. Ok, cái này rất khó. Đến giờ em đã biết hết tiếng Anh chưa? Tiếng Anh á, không có biết.
Anh cũng muốn hỏi em đánh giá trình độ tiếng Anh của em như thế nào? Em đánh giá. Đánh giá. Đánh. Ok, anh thưa lại. Em đánh giá trình độ tiếng Anh. Trình. Anh bỏ từ trình độ. Em đánh giá tiếng Anh của em như thế nào? Tiếng Anh của em hả? Em có thể giao tiếp được, nhưng mà để chỉ hiểu sơ sơ. Đúng rồi, chỉ hiểu sơ sơ thôi. Để mà em tham gia thực sự cái cuộc trò chuyện của mọi người thì còn khá là khó khăn. Bây giờ em hỏi anh một chút xíu bằng giọng nam. Một chút giọng. Ok. Không có vấn đề gì hết. Hỏi anh một số câu đi. Trưa nay anh muốn ăn gì? Anh muốn ăn gì ạ? Đúng rồi. Anh muốn ăn gì ạ? Đúng rồi. Ăn gì đơn giản. Đúng rồi. Có thể mọi người sẽ nói là ăn qua cũng được. Ăn qua cái gì? Ăn qua cũng được ạ? Có nghĩa là kiểu như là ăn gì cũng được ạ? Gì cũng được. Gì cái gì? Mọi người nói từ cũng thì mọi người hay nuốt âm ấy. Này á? Gì cũng được. Gì cũng được. Đúng rồi đó. Trước khi nào anh sẽ quay trở lại Sài Gòn? Trước khi nào cái gì? Vậy khi nào? Vậy khi nào? Vậy khi nào anh sẽ quay trở lại Sài Gòn? Sớm nhất có thể. Sớm nhất có thể. Sớm nhất có thể. Đúng rồi. Alright, anh nghĩ thế là được rồi. Lần sau mình vào Sài Gòn chắc là mình sẽ nói bằng giọng Bắc thôi. Tại vì khi đi miền Nam em cũng cứ nói bằng giọng Bắc chứ. Em không có nói giọng Nam, em nói giọng Bắc luôn á. Nhưng mình sẽ tập nghe nhiều hơn để mà mình có thể hiểu các bạn ở miền Nam đang nói gì. Cho nên nếu các bạn có thể gợi ý một số YouTuber hoặc là biên tập viên nói bằng một giọng Nam dễ nghe thì hãy viết trong phần bình luận để mình coi nhé. Okay, and thank you. Yeah, you're welcome. Okay, bye. Bye.